Hello, chào mừng anh chị đến với channel. Tôi là Shane, một nhà phân tích kỹ thuật chuyên nghiệp đang làm việc tại doanh nghiệp dự báo thị trường tài chính tại Úc với giấy phép dịch vụ tài chính AFSL và cũng là nhà đào tạo về sóng Elliott chuyên nghiệp tại một nền tảng giáo dục và trường học trực tuyến tại Úc, được ủy quyền theo giấy phép AFSL. Chúng tôi luôn tuân thủ chặt chẽ các quy định đến từ Ủy ban Chứng khoán và Đầu tư ASIC. Hy vọng những chia sẻ tại channel sẽ thật nhiều giá trị dành cho anh chị. Được rồi, xin chào và chào mừng anh chị đã quay trở lại với Elliott Way by Shane. Hôm nay là thứ Tư, tôi sẽ có thực hiện một cái phân tích trong ngày nhanh dành cho anh chị về vàng, Bitcoin và thêm một cái là về chỉ số của đô la để hỗ trợ cho anh chị trong nhiều việc xây dựng những cái chiến lược giao dịch riêng của mình hơn. Đây là biểu đồ vàng. Thì tôi sẽ nói nhanh về bối cảnh lần trước mà chúng ta đã thực hiện cập nhật. Anh chị có nhớ là bài phân tích vừa rồi tôi có hai cái triển vọng và hai cái mục tiêu key point dành cho anh chị hay không? Thì hôm nay cái hướng dự báo về thị trường của chúng ta đã được xác nhận qua những cái bằng chứng sớm về hành động giá. Và trước tiên tôi sẽ nói nhanh về trường hợp đầu tiên là chúng ta đang có một cái sóng 3 màu cam và sóng thứ tư màu cam, degree là minuet ở đây đã xong và chúng ta đang tiến lên với minuet 5. Thì xin phép anh chị dời cái này sang bên này. Chúng ta đang tiến lên với minuet màu cam thứ 5 ha. Chúng ta sẽ có là bên trong sóng thứ 5 chúng ta đếm được 5 sóng 5 pattern và hướng dự báo đó cho thấy là sóng 5 màu cam này đang extended, có nghĩa là đang mở rộng để tiến lên, và chúng ta đếm được sóng 1 ở đây và sóng 2 ở đây, và có lẽ chúng ta đang tiến lên với sóng 3 màu xám ở chỗ này, anh chị có thể xem. Rồi, những cái nhãn dán thì nó đang bị xô lệch một chút nhưng nó không phải là vấn đề của chúng ta, vì đây là một cái lỗi của TradingView ha, lỗi của hệ thống. Và cái bối cảnh này và cái triển vọng này thì hôm nay cập nhật tôi sẽ loại bỏ nó, vì một phần lớn những cái bằng chứng về hành động giá đã không cho thấy quan điểm này thực sự là hiện diện, mà thay vào đó cái quan điểm giảm giá của chúng ta đã được kích hoạt và đạt được sức nặng cao nhất qua những cái bằng chứng mà hành động giá và tôi thu thập được trong 2 ngày qua. Vậy thì chìa khóa của cái dự báo chúng ta ở đây là gì? Thì nó được xây dựng trên một cái bối cảnh tôi đã nhắc ở video trước đó. Chúng ta vừa hoàn thành 1, 2, 3 màu cam, 4 màu cam và 5 màu cam cũng hoàn thành một cái five-way pattern, một cái mô hình 5 sóng, một cái degree lớn hơn được gắn nhãn sóng 5, mãi nước 5 ở đây màu xanh navy khoanh tròn. Như vậy là có lẽ chúng ta đang bước vào bên trong một cái sóng hiệu chỉnh lớn nào đó, và thị trường bây giờ nếu chỉ xét về sức nặng của xu hướng bullish market thì dường như là tôi không thấy điều đó nó có sức nặng cao nữa rồi, mà thay vào đó cái sức nặng từ cái bearish market nó đang gia tăng lên nhiều hơn. Và như vậy lợi thế dự báo dựa trên phân tích rủi ro của tôi dành cho anh chị là chúng ta sẽ tập trung vào bearish market nhiều hơn. Và xét về cái khía cạnh bearish market này, tức là cái đường đi, cái bản đồ từ đây đi đến đích của anh chị nó đã gần như sáng tỏ rồi. Thì bây giờ chúng ta sẽ tập trung vào những cái tuyến đường đi của nó để chúng ta biết là nó đang di chuyển như thế nào. Và bối cảnh thì chúng ta đã hiểu là nó sẽ giảm xuống. Vậy thì triển vọng trong ngắn hạn của chúng ta là cái gì thì chúng ta sẽ bắt đầu xem về nó nhiều hơn. Và ở đây thì tôi thấy chúng ta vừa hoàn thành một cái sóng là W màu cam ở đây dưới dạng là một cái zigzag được gắn nhãn là A, ở đây là B, ở đây là C, và nó đang hoàn thành cái W ở đây, anh chị thấy ha, đây là A, B, C. Đây là một cái mô hình double zigzag và cái zigzag đầu tiên đã hoàn thành. Sau đó thì thị trường tăng lên cao hơn với sóng X ở đây. Đây, từ dưới W thị trường tăng lên với sóng X dưới dạng là zigzag được gắn nhãn là A màu xám, B màu xám và C màu xám đang tăng lên. Và bên trong sóng C màu xám chúng ta đang xem, chúng ta lại đếm được 1, 2, 3, 4 và 5 hoàn thành một cái zigzag như vậy. Và sóng W và sóng X màu cam đã hoàn thành ở mức cao đó là 3.438, anh chị có thể xem tại đây. Vậy cái mấu chốt chúng ta thực hiện phân tích chính là kể từ cái mức cao này 3.438 thị trường đang bearish market xuống, và tất cả những gì tôi đang nhìn thấy đó có lẽ là chúng ta vừa hoàn thành một cái chúng ta đang ở bên trong sóng 3 màu xám nha anh chị. Mặc dù là tôi vẫn có thể thay thế bằng những cái nhãn khác,
Tôi lấy ví dụ như ở đây chúng ta đang có là một màu xám nè, anh chị thấy không? Và chúng ta có là ở đây là hai màu xám và chúng ta đang giảm xuống với sóng 3 màu xám. Như vậy là cái triển vọng trong ngắn hạn chúng ta vẫn sẽ giảm xuống. Nhưng nếu tôi thay thế bằng những cái nhãn dán khác thì sao? Tôi lấy ví dụ ở đây tôi không để là sóng 1 nữa mà tôi thay thế bằng sóng A ở đây. Ở đây là sóng B. Chúng ta vẫn đang giảm xuống với sóng C và chưa có những cái bằng chứng hành động giá có sức nặng nào cho thấy sóng C này đã kết thúc. Vì vậy là cái nhãn dán A, B, C hay là 1, 2, 3 thì cái kết quả trong ngắn hạn của nó là giống như nhau. Và tôi sẽ không quan tâm về đó chính xác là điều gì bởi vì triển vọng nó đều giống nhau. Vậy thì tập trung vào những cái triển vọng ngắn hạn hơn nữa. Những gì tôi đang thấy là ở bên trong sóng 3 màu xám này. Hoặc là thay thế bằng sóng C như lúc nãy tôi nói với anh chị. Tôi thấy được chúng ta có một cái sóng 1 ở đây. Và 2 và 3 và 4. Và có lẽ cái sóng 4 khoanh tròn màu xanh navy tại đây vừa mới chạm đỉnh ở mức cao 3.265. Vậy anh chị đang tiến xuống thấp hơn với sóng 5 màu xanh navy tại đây. Và đó là triển vọng, đó cũng là mục tiêu trong những ngày tới mà tôi tìm kiếm về hành động giá giảm giá xuống của vàng. Và như vậy, kết luận chúng ta sẽ giảm xuống thấp hơn với sóng 5 khoanh tròn micro tại đây màu xanh navy, trong khi giá phải luôn duy trì thấp hơn mức 3.265. Và mục tiêu của chúng ta có thể hướng đến ở mục tiêu 3.150, cái mức giá màu cam tôi để tại đây cho anh chị xem. Và như vậy chúng ta vẫn sẽ đẩy xuống thấp hơn với vàng. Và ngược lại, nếu vàng của chúng ta không đúng như dự báo, thay vào đó vàng lại tăng lên cao hơn mức 3.265, đó là lúc quan điểm phân tích của tôi nó đã bị vô hiệu, nó đã bị sai. Và chúng ta phải chấp nhận vì chúng ta đã sai ở phân tích này. Và phần lớn sức nặng nó sẽ cho thấy thị trường sẽ tiếp tục giảm giá xuống thấp hơn qua việc phân tích rủi ro và đánh giá rủi ro tôi đã thực hiện dùm cho anh chị. Như vậy là chúng ta chỉ cần tập trung vào xu hướng giảm giá là đơn giản anh chị đã khai thác được lợi thế đến từ bearish market ở hành động giá giảm xuống tiếp theo. Và tiếp theo tôi sẽ cập nhật cho anh chị nhanh về Bitcoin. Bitcoin thì như đã phân tích ở cái bối cảnh trước đó thì bây giờ đây là những cái diễn biến tiếp tục của nó. Hôm nay bây giờ là 16 giờ 22 phút ngày 14 tháng 5. Chúng ta đang tiến lên với cái sóng 5 màu cam tại đây nha anh chị. Sóng 5 màu cam này là của một cái sóng 1 lớn hơn. Buổi trước tôi đã phân tích khá kỹ về hành động giá tại đây. Và mục tiêu tôi dự tính cho anh chị nó vẫn giữ vững ở mức 108.000 hoặc là đi lên cái level tiếp theo ở 110.000. Như vậy đây là cái mục tiêu chung mà chúng ta đang nhắm đến. Vậy quan điểm đó vẫn sẽ được giữ vững ở buổi hôm nay của chúng ta phân tích. Và tôi cũng muốn cập nhật cho anh chị thêm. Giả sử Bitcoin nó không hoạt động theo cái sức nặng của thị trường mà thay vào đó nó hoạt động dưới một cái kịch bản thay thế, nói cách khác là chúng ta đã dự báo sai thì sao? Thì anh chị hãy lưu ý kỹ, tôi có một cái mức key point dành cho anh chị rất quan trọng, đó là tại 100.718, tôi để màu đỏ tại đây. Và bất kỳ khi nào anh chị để ý thấy hành động giá mà nó rơi xuống thấp hơn cái mức thấp này thì rất có thể cái sức nặng của cái kịch bản thay thế alternate wave count ở đây nó sẽ thực hiện nha anh chị. Nói cách khác là nếu hành động giá giảm xuống mức thấp này, rất có nhiều khả năng sóng 1 màu xanh navy của anh chị đã kết thúc sớm hơn dự kiến ở cái đỉnh là 105.819 mà nó không tăng lên nữa. Chỉ khi nào nó rơi xuống mức giá này thôi nha anh chị. Nó sẽ dẫn tôi đến cái quan điểm thay thế ở dưới đây. Tôi còn chuẩn bị sẵn cái quan điểm thay thế cho anh chị. Vậy thì chuyện gì xảy ra vậy? Nếu kịch bản thay thế này kích hoạt thì sóng 1 màu xanh navy, mài nút 1 ở đây của anh chị đã hoàn thành. Và chúng ta đang trở lại với sóng mài nút 2 ở đây. Và mục tiêu vẫn được giữ vững là sụt giảm về mức 90.000, một cái mức level quan trọng mà tôi có thể đặt ra cho anh chị thấy tại đây. Như vậy, trong ngắn hạn không có gì thay đổi. Tôi vẫn hướng đến thị trường tiếp tục tăng lên. Thứ nhất là 108.000 đến 110.000. Đó là sức nặng nhiều nhất đến từ cái xu hướng tăng giá trong ngắn hạn. Và tuy nhiên, nếu chúng ta dự báo sai và cái điều mà chúng ta nghĩ rằng nó ít xuất hiện nhất thật sự nó hiện diện ở thời điểm đó thì nó chỉ cần xuyên thủng mức này.
Ngay lập tức khi xuyên thủng mức này, anh chị chỉ cần tập trung cho tôi vào kịch bản thay thế dưới đây, và sóng 1 của chúng ta không còn tăng lên nữa mà nó đã hoàn thành sớm hơn dự kiến. Và bây giờ anh chị đang trở lại với sóng 2. Như vậy dù cho thị trường tăng giá, nó vẫn nằm trong cái khả năng control của anh chị vẫn kiểm soát được nó. Còn dù cho thị trường giảm giá, nó vẫn nằm ở bên trong cái khả năng kiểm soát của anh chị có thể biết những cái động thái, những cái đường đi nước bước tiếp theo của thị trường, nhưng anh chị sẽ không biết được nước cờ nào sẽ thực sự xuất hiện cho đến khi hành động giá nói cho anh chị biết. Việc phân tích của chúng ta chỉ giúp cho chúng ta biết được cái sức nặng, cái xác suất nào đang có khả năng hiện diện cao nhất. Và như vậy, tóm lại, kết luận, trong ngắn hạn, triển vọng không thay đổi, Bitcoin tiếp tục tăng lên. Và quan điểm thay thế sẽ được kích hoạt khi giá đẩy xuống thấp hơn mức 100.718. Đó là trường hợp ít khả năng xảy ra hơn. Nhưng tôi cũng liệt kê sẵn để cho anh chị biết nếu chúng ta bị vô hiệu thì chuyện gì đang xảy ra, để anh chị tiếp tục theo dõi những cái động thái tiếp theo và chuyển hướng phân tích của mình sang kịch bản thay thế ở dưới đây. Và tiếp theo tôi sẽ trình bày cho anh chị về đô la Mỹ. Tôi không biết là nó có quay lại cái màn hình đô la Mỹ ở bên đây hay không, nhưng mà tôi hy vọng là nó có. Nhưng mà nếu nó không quay được lỗi thì tôi sẽ xin phép anh chị tôi cắt cái đoạn đô la Mỹ ở phía sau này ra, bởi vì tôi đang sử dụng một cái nền tảng phân tích khác ở phía công ty. Vì dù sao đô la Mỹ tôi theo dõi hàng ngày thì tôi có cái dữ liệu ở bên này đủ hết rồi. Rồi, trước mặt anh chị là biểu đồ của đô la Mỹ tại đây, và có lẽ chúng ta vừa chạm đáy một cái sóng C nào đó ở mức thấp 97,92, và bây giờ chúng ta đang trở lại với xu hướng bullish market. Như vậy trước hết cái sức nặng của bullish market là đang cao hơn đáng kể so với sức nặng của bearish market đẩy xuống. Chúng ta sẽ đi theo hướng đẩy lên để lấy những cái lợi thế từ thị trường. Và tôi thấy được chúng ta vừa hoàn thành sóng 1 ở đây nha anh chị, 1 màu xanh navy ở đây và 2 màu xanh navy ở đây. Và bây giờ thì chúng ta đang tiến lên với sóng 3 màu xanh navy. Tôi xin phép anh chị tôi sẽ chỉnh lại cái degree cho nó đúng một cái. Rồi, như vậy nó chính xác nha anh chị. Tôi sẽ sửa lại là chúng ta đang tiến lên với sóng 3 màu xám lên cao hơn. Và bản thân sóng 3 màu xám là một cái extension, là một cái sóng mở rộng. Thì ở bên trong đó chúng ta sẽ thấy được là chúng ta lại đếm được 5 sóng ở một cái degree nhỏ hơn, là -1, -2, và bây giờ thì chúng ta đang tiến lên với -3. Thì rất có thể nha anh chị là chúng ta vừa mới hoàn thành một cái -3 chẳng hạn. Ở đây là 1, ở đây là 2, ở đây là 3, và chúng ta đang giảm giá xuống với thứ tư, tức là cái sóng thứ tư khoanh tròn màu xanh navy ở đây. Và triển vọng trong ngắn hạn hơn ở dưới biểu đồ 1 ngày, tôi đoán là đô la sẽ chịu sức nặng bởi xu hướng giảm giá là rất nhiều. Trong khi cái sức nặng từ biểu đồ 1 ngày trở lên là tăng giá. Anh chị phải hiểu mỗi một cái degree, thì mỗi một cái cấp độ của biểu đồ nó sẽ là mỗi một cái xu hướng thống trị khác nhau. Thì ở trong ngắn hạn hơn, tức là dưới 1 ngày, biểu đồ hàng giờ, hàng phút, anh chị xem có thể nó được thống trị bởi xu hướng giảm nha. Và cái sự giảm giá này nó có thể tiếp tục giảm xuống thấp hơn nữa, nhưng nó không được giảm xuống thấp hơn mức 100,38 nha anh chị. Bởi vì sóng thứ tư của anh chị không bao giờ được overlap, tức là chồng chéo vào phạm vi lãnh thổ vùng giá của sóng thứ nhất tại 100,38. Và nếu mà sóng thứ tư này nó sụt giảm xuống tới đó thì cái hiệu lực của cái đếm sóng sức nặng tăng giá của cái quan điểm này nó đang bị suy giảm, và nó đặt anh chị vào một cái dấu chấm than. Anh chị phải hết sức nghi ngờ về xu hướng này liệu có tiếp tục hay không, thì tới đó tôi sẽ cập nhật cho anh chị sau. Nhưng bây giờ triển vọng trong ngắn hạn là gì? Nó sẽ giảm giá. Còn nó giảm xuống vô hiệu luôn kịch bản này, hay là nó giảm xuống một chút rồi nó tăng lên, thì cái kết quả trong ngày của anh chị vẫn là một đợt sụt giảm xuống, và anh chị phải tập trung vào đợt sụt giảm đó. Và sau khi mà sóng thứ tư này nó giảm xuống rồi, và bất kỳ khi nào anh chị thấy những cái dấu hiệu chạm đáy cao hơn mức 100,38 này, nó tạo thành một cái đáy và nó bật mạnh lên trở lại, rất có thể nó gợi ý cho anh chị về mãi nước 5 đang trở lại tiến lên cao hơn, và khi đó thị trường sẽ trở lại mức 103 nha anh chị. Đó là những gì tôi cập nhật cho anh chị về đô la Mỹ. Vì vậy, kết luận và cũng là tóm lại, trong ngắn hạn đô la Mỹ đang giảm xuống với sóng thứ tư.
Sau đó chúng ta sẽ tìm kiếm những cú xoay chiều ở cao hơn mức 100,38 mạnh mẽ nha anh chị, phải là một sự xoay chiều mạnh thì rất có thể khi đó nó sẽ tăng lên với 103. Và bây giờ là biểu đồ hàng ngày rồi, tôi cũng không có thời gian để cập nhật trong ngày biểu đồ 1 giờ hoặc là 2 giờ cho anh chị, cho nên tôi chỉ có thể mô tả tổng quan những cái bối cảnh mà anh chị có thể theo dõi thôi. Còn những cái làm nhiều hơn trong ngày thì cái việc đó tôi không có đủ thời gian để làm video mỗi ngày dành cho anh chị, cho nên hy vọng là anh chị cũng hiểu điều này và thông cảm. Và đó là những gì tôi mô tả rất là tổng quát và phổ quát về những cái xu hướng này để anh chị dễ theo dõi. Và bài video phân tích hôm nay của chúng ta đã giúp cho anh chị hiểu về thứ nhất là vàng, thứ hai là Bitcoin và thứ ba là đô la Mỹ. Hy vọng những chia sẻ này hữu ích với anh chị và có giá trị dành cho anh chị chúng ta. Và bài phân tích của chúng ta sẽ kết thúc tại đây. Xin chúc anh chị chúng ta có một khoảng thời gian bình yên và xin chào tạm biệt anh chị. Xin chào.